Vâng, và chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với giải đấu eSport Championship nội dung eRacing GP. Đây là cuộc đua hội tụ 14 tay đua kiệt xuất đến từ 7 quốc gia trong khu vực Đông Nam Á, tranh tài cùng nhau trên nền tảng gia lập eRacing Raceroom Racing Experience. Đua ngày hôm nay được mang đến cho quý vị và các bạn bởi Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam VIRESA, nền tảng livestream và các giải thể thao điện tử F-Bank và công ty VNG Game. Đại diện cho nước nhà ngày hôm nay là hai tay đua trẻ có tiềm năng đến từ câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsports, Đồng và Mai Đạt Long. Hai anh sẽ tranh tài ở cả hai nội dung cá nhân và đồng đội xuyên suốt 3 cuộc đua. Và trong khoảng thời gian sáng nay đó là cuộc thi ở nội dung cá nhân, và trong buổi chiều ngày hôm nay sẽ là cuộc đua với nội dung đồng đội. Mỗi đội đua được giành chiến thắng sẽ dựa trên tổng số điểm của hai tay đua hoàn thành cuộc đua ngày hôm nay tùy từng vị trí. Và tôi là thể hiện đến từ câu lạc bộ SUM sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong vai trò bình luận viên cho cuộc đấu ngày hôm nay. Và quay trở lại với những diễn biến của chương trình ngày hôm nay, trên màn hình của chúng ta đó là Race Director, đạo diễn cuộc đua Alex Young, cầu tay đua F1 đến từ Malaysia với một thành tích, một bề dày lịch sử rất là nhiều về thể thao tốc độ Motorsports. Kế bên đó đó là hai nhà bình luận, đó là Aziz và Dekokil. Và chúng ta cùng điểm qua những diễn biến và kết quả của giải đua cá nhân. Dẫn đầu đó là hai tay đua Malaysia, anh em nhà Aslan, Nakif và Nabil. Ở vị trí thứ ba đó là Fali Rahmat. Ở vị trí thứ tư đó là Inigo Anton. Ở vị trí thứ năm đó là Thanatip Thanavlan. Ba tay đua đến từ Indonesia, Philippines và Thái Lan. Hai tay đua của Việt Nam đó là Đỗ Minh Hải và Mai Đạt Long dành cho mình vị trí lần lượt đó là 11 và 13 với số điểm là 12 và 9. Cơ hội rất cao dành cho Đỗ Minh Hải, tuy nhiên đã không tốt được như kỳ vọng, đó là lọt vào vị trí top 10. Okay, so we saw on the second last lap there was that contact between him, Inigo, and Andika Rama, and Andika Rama went to a spin, and actually all three cars were having contact, but the stewards decreed that cuộc đua thứ hai của giải cá nhân thì đã có một vụ va chạm xảy ra khiến cho số điểm thay đổi khá là liên tục ở trên đường đua. Đó là va chạm do So a total of 10 seconds. Radmat, shame for Alif though, because he's driven a strong race too. But yeah, that's how it happens. And he's 8th. But you know, turning ahead to the team championship, he's got a very strong pairing with Dylan Tan. They're going to be one of the favorites to win. Okay, so the individual championship done and dusted. We now turn our attention onto the team championship. And for the team championship again, Alaska and Alex to talk us through the rules and the regulations, the circuit and the prize money. Và bây giờ hãy cùng đến với một số briefing ngắn của Alex Young. Và bây giờ là cuộc đua của nội dung đồng đội. Thì chúng ta có thể thấy rằng là vòng đua phân hàng sẽ bắt đầu trong vòng 10 phút và sẽ có điểm dành cho các tay đua. Cuộc đua thứ ba sẽ kéo dài trong vòng 40 phút. Và cuộc đua này bắt buộc phải có pit stop. Và bởi vì đây là cuộc đua 40 phút cho nên là có thể có đến 2 pit stop dành cho các đội đua, và đây sẽ dẫn tới những diễn biến thay đổi liên tục vào chiến thuật của cuộc đua.
đối với người có thành tích, vòng đua nhanh nhất sẽ được cộng thêm 2 điểm. Và trường đua ngày hôm nay chúng ta sẽ đua tại trường đua Raceroom Raceway GP tọa lạc tại núi Alper, nước Pháp, với độ dài là 3.97 km với 15 góc cua, 9 phải và 6 trái. Đây là một trường đua giả lập do Raceroom, nền tảng giả lập e-racing rất là nổi tiếng và có một bề dày lịch sử khá là lâu đời tạo ra. Và chiếc xe sử dụng ngày hôm nay vẫn giữ nguyên so với cuộc đua đầu tiên, đó là chiếc xe Audi RS3 WTC 2020 với động cơ 4 xi lanh TFSI, mã lực 350 và tốc độ tối đa là 265 km/h. Chiếc xe này có một đặc điểm đó là dẫn động cầu trước, cho nên sẽ là một cái thử thách khá là lớn dành cho các tay đua ngày hôm nay. Và chúng ta cùng đến với giải thưởng phần đặc sắc nhất trong cuộc đua ngày hôm nay, đó là đội về nhất sẽ được 2.000 đô la Mỹ, đội về nhì sẽ được 1.500 đô la Mỹ, vị trí thứ ba sẽ là 1.000 đô, vị trí thứ tư sẽ là 300 đô và vị trí thứ năm sẽ là 200 đô. Một giải thưởng rất là hấp dẫn cho các đội đua ngày hôm nay. Và trong buổi chiều ngày Chủ nhật này thì chừng nói giải thưởng thôi sẽ khiến cho cuộc đua trở nên nóng nhất có thể. Và chiếc xe Audi RS3 ngày hôm nay là một trong những chiếc xe khá là khó để mà điều khiển, đặc biệt là với hệ thống treo của một chiếc xe touring thì sẽ rất khó cho các tay đua có thể giữ được thăng bằng khi vào cua, đặc biệt là những cua có tốc độ cao và sau đó phanh lại. Thì dù sao đi nữa, với cái giải thưởng lớn như thế này thì nó cũng sẽ giúp cho các tay đua trở nên quyết tâm hơn bao giờ hết. Và đối với cuộc đua ngày hôm nay thì cũng nó không chỉ là cá nhân nữa rồi, bạn không thắng nữa mà bạn còn phải giúp đồng đội của bạn có vị trí và thứ hạng cao nhất có thể. Ở trên trường đua thì bạn sẽ phải tìm ra cho được người đồng đội của mình và cố gắng để giúp cho người đồng đội có thể có thành tích tốt nhất có thể. You have to obviously be careful when you do this because this is sort of track that doesn't really benefit bump drafting. You know, if we're driving in Tokyo Expressway in GT Sport, or say one of the tracks, the long straights like Monza, bump drafting is going to make a big difference. It's not such a big difference, but it is still going to be a slight môn đang nói về so thuật ngữ bump draft khi mà hai chiếc xe cùng di chuyển với nhau để có thể tạo ra được thành tích tốt nhất trên trường đua thay vì việc di chuyển một mình. Chúng ta cùng điểm qua danh sách 14 tay đua. Bắt đầu với Indonesia, đó là hai tay đua Fali Rahmat và Andika Rama, 24 tuổi và 27 tuổi, di chuyển trên chiếc xe livery đỏ trắng. Hai tay đua đến từ Việt Nam, Mai Đạt Long và Đỗ Minh Hải, 16 tuổi và 28 tuổi. Rất tuyệt vời. Và đến với Brunei, chúng ta có Muhammad Magini và Farid Razali. Đến với Thái Lan, chúng ta có Thanalapadan và Sachai Nathakunjon, 17 tuổi và 28 tuổi, mang livery trắng, xanh và đỏ. Philippines, chúng ta có tay đua rất nổi tiếng là Inigo Anton và tay đua rất trẻ tuổi, trẻ nhất trong giải Asenocom, 17 và 10 tuổi. Singapore, chúng ta có hai tay đua Dylan Tan, 13 tuổi và Muhammad Alif, 23 tuổi, rất là trẻ. Chúng ta đến với Malaysia với anh em nhà Aslan, Nakif và Nabil, 21 và 19 tuổi. Hai tay đua này đã giành được vị trí thứ nhất và thứ hai trong
nội dung Okay, so Đông Nam. they are the team groupings. Both drivers will score points. Amo, putting you in your driving seat once again. You're a fine exponent of tiếp tục là bình luận viên e-racing. What would your tactics be? Would you be talking to your partner? Would you be có khều nói holding off tiếp just a tục little bit if về you were the better những driver? How would you see the dynamic working? I would say that, again, like what Alex said, the faster driver should be up in front and the second driver will be trying to follow closely as possible so that he can help out the team. Because let's face it, if you have one driver up in front and your teammates were at the back, that's not helping the nation's cause. So ideally, I think there will be a lot of tandem drafting in a way, because you want to do like something what the WTCC did. They had manufactured keirin races where you literally have to be close together, slipstream to get the best time. Và các bình luận viên đang nói về hai thuật ngữ là núp gió, updraft và là nối toa. Khi núp gió thì chiếc xe phía sau sẽ được có lợi thế, và khi nối toa thì cả hai xe đều được có lợi thế khi di chuyển ở trên trường đua. Và như vậy là chúng ta đã có live feed đến từ hệ thống máy chủ của trường đua. Đua Raceroom Railway layout Grand Prix ngày hôm nay dài 3.79 km với 14 turn tổng cộng, với những cái khúc cua thay đổi cao độ liên tục. They're really top class drivers. They just haven't quite showed the same pace as say Malaysia and Singapore. Và chúng ta có thể thấy ở trên màn hình đó là Dylan Chan, tay đua đến từ Singapore, đang có thành tích tốt nhất với 1 phút 35 giây 233. Và Fahim Rachmat đang cố gắng để đưa xe mình làm quen với trường đua ngày hôm nay. Trường đua Raceroom Railway tọa lạc trên đỉnh núi Alper, khá là hấp dẫn cho kể cả các tay đua ban tổ chức lẫn khán giả, khi chúng ta có một cái quang cảnh rất là đẹp. Cái cách mà Inigo Anton di chuyển qua khúc chicane vừa rồi, di chuyển với tốc độ rất là nhanh, quý vị và các bạn. Sau đó anh bị khuất tầm nhìn tại vì đường đua hạ cao độ, sau đó lại lên trở lại. Chúng ta có thể thấy rằng đây là sự kết hợp giữa Paul Ricard và Monaco, hai trường đua rất là nổi tiếng ở nước Pháp và Monaco, Ông quốc Monaco. Chúng ta có thể thấy ở bên hai bên vệ đường, hai bên lề đường là những khúc chicane cùng với những khúc lề đường, kèm theo là những khúc mồ gọi là xúc xích, để hạn chế tình trạng các tay đua có thể cắt góc cua, tranh thủ lợi thế trong những cuộc đua. Và tất nhiên với hệ thống penalty của game Raceroom thì chúng ta có thể rất là yên tâm hoàn toàn về việc là các tay đua sẽ cạnh tranh nhau một cách công bằng. Hệ thống penalty sẽ lập tức áp dụng ngay khi mà các tay đua vi phạm track limit, hay còn là gọi là giới hạn của đường đua. Đó là hai vạch trắng mà các bạn có thể thấy nhìn ở trên đường đua ở bên trái và bên phải mép lề. Khi 4 bánh xe đi ra khỏi vạch trắng đó thì các tay đua được cho là vi phạm track limit và sẽ bị slow down lại, sẽ bị tự động chạy chậm lại với hệ thống game. Đó là một trong những phải gọi là đặc sản của simulation, khi tất cả những hệ thống điều lệ được áp dụng ngay lập tức và không hề có ngoại lệ cho các tay đua để đảm bảo rằng tất cả các tay đua có thể cạnh tranh một cách công bằng. Điều hiếm khi có thể thấy ở những cuộc đua thể thao tốc độ thực tế, mọi việc phải ngã ngũ thì lúc đó luật mới được áp dụng, hoặc là phải có một cái hệ thống công tác chuẩn bị và tổ chức rất là tối tân cùng với những hệ thống sensor trên trường đua để có thể áp dụng ngay lập tức cho các tay đua. Và trong cuộc đua ngày hôm nay, ngoài sự góp mặt của các tay đua eSport thì chúng ta còn có sự góp mặt của những tay đua
Malaysia, Philippines. Philippines also be Ngoài strong. ra thật. And Thailand is going to be there with Philippines, you know, fighting for the bottom of the podium positions. I think either of those teams could finish third or second, you know. But we saw Tanatip's pace, especially in qualifying, wasn't he? He was so quick. But Sachai needs to find Alex a little Young more pace đang in nói qualifying, 'cause he về tay đua needs to be with Sachai his của teammate, in the race. Thái Lan. Vì anh có một thành tích rất là tốt và đội Thái Lan sẽ cạnh tranh cùng các nước khác ở vị trí cuối podium, trong khi mà anh em nhà Aslan là Nakib và Nabin đã chiếm vị trí dẫn đầu một cách không thể nào thuyết phục hơn ở cuộc đua nội dung cá nhân. Sanan Napa đã đi ra khỏi trận đua. Và như vậy là vòng qualifying đã bắt đầu, và qualifying lần này sẽ là qualifying chung. Điều này đồng nghĩa là thời gian của tất cả các tay đua có thể bị ảnh hưởng bởi những tay đua khác. Rất là hấp dẫn, thưa quý vị và các bạn. Chúng ta có 10 phút để chứng kiến xem ai sẽ di chuyển ở vị trí đầu tiên, xuất phát ở vị trí đầu tiên. Ngay sau thanh tiếp đó là tay đua có vẻ như là Đỗ Minh Hải, bởi vì chúng ta thấy chiếc xe có livery màu đỏ vàng đã ra khỏi pit stop. Nathip đã chậm lại để cho một tay đua của Việt Nam vượt lên. Because if he gets caught up in traffic, that's it. He's gonna have to go through for another lap. And the walls here are so close. If you touch them, you're gonna invalidate your lap as well. So every which way possible you look, đúng như it's treacherous here. There's Asmir vừa mới nói, tức là trong qualify nếu như bạn tạo ra bất kỳ cái lỗi nào, thậm chí là đụng qua xe của đối phương, thì vòng đua đó cũng không được tính. Điều này dẫn tới cái việc là các tay đua sẽ phải rất là thận trọng, không nhất thiết phải chạy đầu, không nhất thiết phải chạy cuối, làm sao đó để có một cái khoảng trống vừa đủ để bạn có thể có một vòng đua tuyệt vời nhất có thể. Việc được tham gia vào những giải đấu với quy mô tổ chức chuyên nghiệp như thế này có thể giúp cho các tay đua của Việt Nam, đặc biệt là các tay đua của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsports sẽ học hỏi được rất là nhiều từ những chiến thuật giống như là tandem drafting, slipstream hay là bump trap để có thể có được những thành tích tốt hơn trong những cuộc đua sắp tới. Được tạo điều kiện để tham gia những cuộc đua như thế này đã là rất là tuyệt vời. Dylan Tan, 13 tuổi, đến từ Singapore, đang di chuyển ở trên trường đua. Và đối với Dylan thì anh sẽ phải học rõ ràng về cái cách thức phối hợp với lại người đồng đội của mình. No doubt, these two can actually work together when the time calls for it, and for the pride of their country, they might just want to do that after such a disappointing end, especially for Alif in that second race, and Dylan out as well. Purple. Yeah. Pretty quick at the moment, though, through Sector 1 and through Sector 2. Dylan Tan. Am I making too much of the team thing, Alex? Because you've still got to run your individual race. You've still got to finish as high up the order as you possibly can. Yeah, I think, you know, so far what we're seeing, not seeing anyone trying to do the tandem drive. Ở vòng đua trước ở nội dung cá nhân thì rất tiếc cho Dylan Tan khi ở cuộc đua thứ hai anh lại phải bị loại ra khỏi cuộc đua vì incident point quá nhiều. Rất là đáng tiếc cho anh. Tuy nhiên chúng ta hãy cùng kỳ vọng anh cùng người đồng đội của mình đó là Alif Muhammad sẽ tạo ra được những kỳ tích trong ngày hôm nay để cạnh tranh trực tiếp với đội đua đến từ Malaysia giữa anh em nhà Aslan. 1:35.531 đó là thành tích của Dylan Tan. Kế sau đó 0.197, 0.092 đó là Nabil Aslan. Các tay đua đã bắt đầu tạo ra thành tích cho mình và hãy cùng chờ đón thử xem hai tay đua Việt Nam Đỗ Minh Hải và Mai Đạt Long. Các bạn có cho mình khoảng thời gian bao nhiêu? Như vậy là Inigo Danton đã chiếm vị trí đầu tiên với 1 phút 35 giây 522, nhanh nhất. Nhanh hơn cả Dylan Tan 0.1 giây, 0.01. Liên tục là các kết quả thay đổi. 1, 2, 3, 4, 5. Philippines, Singapore, Malaysia, Indonesia, Thái Lan, Indonesia. Như vậy là Brunei cũng đã có cho mình thành tích ở vị trí thứ 9.
với khoảng thành tích rơi vào khoảng 1:39 giây. 1:40 thưa quý vị và các bạn. Chúng ta có thể thấy Aston Ocon tay đua rất trẻ, chỉ có 10 tuổi thôi thưa quý vị và các bạn. 10 tuổi. Aston Ocon đang có cho mình vị trí thứ 7 ở trên trường đua. Một thành tích rất là đáng nể. Hai tay đua của chúng ta, Đỗ Minh Hải và Mai Đạt Long, chúng ta hãy cùng chờ xem. Nói về cái cách mà các quốc gia khác, vâng, và Mai Đạt Long đã xuất hiện ở trên màn hình. Avatar rất là dễ thương của Mai Đạt Long. Vâng, và hình ảnh của Mai Long đã xuất hiện. Live feed đến từ ngay vị trí của Mai Long. Anh đang đua ở nhà, rất là tập trung. Absolutely, and they'll be happy to not be finishing last by the end of the day because Brunei, both of their drivers have predominantly been at the back, so they can comfort themselves at least they're not the worst team on this competition. Ông thái rất là bình tĩnh của Mai Long, và anh đang nói chuyện với những người đồng đội của mình, những người đang support đến từ câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsports. Cả hai tay đua sau 5 phút trôi qua chưa có bất kỳ thành tích nào cho cá nhân mình, và Hải Đỗ đang ở sector 3. Và như vậy chúng ta đã có drafting giữa Inigo Anton và Aston Ocon, và hãy xem cái cách mà Philippines người ta thể hiện ở trên trường đua, cái cách mà hai chiếc xe có thể tạo ra được best qualifying cho ngày hôm nay. Và có thể là Đỗ Minh Hải sẽ cản trở cái hai chiếc xe này lọc ra được thành tích. Và hãy cùng xem liệu Hải Đỗ, và như vậy là Hải Đỗ đã xếp cho mình vị trí thứ 10. Anh có tránh đường ra cho hai tay đua của Philippines lập ra thành tích hay không? Và như vậy là bên phía Philippines đã quyết định là quay trở lại pit stop và chạy lại. Rất khó, thưa quý vị và các bạn. Như vậy là Aston Ocon vẫn tiếp tục đuổi theo Đỗ Minh Hải để có thể sẽ được thành tích tốt nhất của mình. Và chỉ mong rằng là Aston có thể hoàn thành được một vòng đua mà không bị ảnh hưởng bởi chiếc xe phía trước. Và như vậy là team order đã xuất hiện. Hai tay đua phải về pit. Vâng, thưa quý vị và các bạn, đó là cái cách mà qualifying chung với nhau, phân hạng chung với nhau. Các tay đua có thể ảnh hưởng nhau đến như thế nào. Mỗi ngày đua, mỗi cuộc đua sẽ là mỗi cách học tập với nhau giữa các tay đua. Như vậy là tính cho tới thời điểm hiện tại thì cả hai tay đua của Brunei đã lập ra được thành tích của mình, và Mai Đạt Long cũng đã hoàn thành vòng đua của mình với vị trí thứ 11. 11-12. Chỉ xếp trên Brunei là 13-14. Phía trên đó là một tay đua Singapore, Alex Hamilton ở vị trí thứ 10. Aston Ocon ở vị trí thứ 9. Rất là cố gắng để kéo Aston Ocon lên, nhưng mà đã bị chặn lại bởi đội Việt Nam. Chúng ta sẽ học được rất là nhiều sau cuộc đua ngày hôm nay. Nakib Aslan xếp ở vị trí đầu. Có vẻ như những kịch bản mà những nhà bình luận hay là race director kỳ vọng rằng sẽ có những và qualifying cùng với nhau để tạo ra được vị trí đồng đội tốt nhất đã không xảy ra. Có vẻ như đội Thái Lan là đội đang được co-op tốt nhất tính tới thời điểm hiện tại, khi cả hai tay đua đều xếp ở vị trí thứ 7 và thứ 8. Chỉ cách so với thời gian của Nakib Aslan vào khoảng 0.9 và 0.8. Alif Muhammad
di chuyển một mình, cố gắng để bật lên. Hiện tại anh chỉ xếp trên đội tuyển Việt Nam. Sector 1 anh chạy được 17 giây 448, Sector 2 anh đạt được mốc 52 giây 637 và Sector 3 anh đang cố gắng để có thể đạt được thành tích 134. Và như vậy là hai anh em nhà Aslan đã chiếm vị trí thứ nhất và thứ nhì. Rất tuyệt vời dành cho đội Malaysia ngày hôm nay. Và hãy cùng chờ xem đội Indonesia hay đội Singapore họ có tạo ra được kỳ tích đâu không. Rõ ràng là Philippines đã hết cơ hội trong ngày đua ngày hôm nay. That's impressive. Both Aslan brothers. It's good for Malaysia right now. 1 and 2. Andika Rama in 3. Inigo Anton in 4. We'll just stick with Muhammad Ali as he will finish this lap. But will he get himself a better time? Thành tích là rất khác biệt. Như vậy là Muhammad Ali đã lấy được vị trí thứ 8, xen giữa hai tay đua của Thái Lan. Nakib, Nabil, Andika, Inigo and Dylan Tan trong cuộc đua ngày hôm nay. Yep, and that's crucially for Malaysia, the first blood drawn by the two drivers. Và có vẻ như là đã có tín hiệu chập chờn đến từ ban tổ chức. Tuy nhiên hình ảnh đã quay trở lại. Legend of Racer, Vanta Motorsports, Team Plus, Seven Star Garage, những cái đội đua, những tên của các đội đua rất nổi tiếng trong Okay, right. Giải Qualification Motorsports ở khu vực Đông Nam Á. Chúng ta sẽ có 10 phút để cho các tay đua làm quen với trường đua, hâm nóng cái bánh xe và cái máy của mình trước khi bước vào cuộc đua ngày hôm nay. Yeah, it's a big gap. I'm shocked to see the advantage both the brothers are having. But they're working together, you know, they live in the same house. Obviously, they're sharing notes all the time. It's one of the things eSport teams are doing worldwide is they try to put the drivers and the players, shall we say, in the same house so that everyone works together because that exchange of information is just better and it's faster. And I think that's what's happening with the Aslan brothers. You know, they live together and they're obviously sharing all the little tricks and they're untouchable. Chúng ta phải thừa nhận rằng là kinh nghiệm và số lượng các giải đấu mà đội tuyển Việt Nam cũng như là Brunei so với phần còn lại của vạch xuất phát các nước như Malaysia, Indonesia, Philippines, Thái Lan, Indonesia là rất khác biệt. Và chúng ta đã cố gắng rất tốt trong cuộc đua ngày hôm nay. Cũng hãy cùng kỳ vọng rằng phong trào thể thao tốc độ điện tử e-racing tại Việt Nam sẽ được nhiều đơn vị đồng hành hơn, nguồn lực sẽ được đổ nhiều hơn. Và xin chân thành cảm ơn Hội Thể thao điện tử giải trí Việt Nam VIRESA, nền tảng livestream, nền tảng trực tuyến các giải đấu thể thao điện tử, F-Bank và công ty VNG Game đã rất là hỗ trợ hết mình các tay đua của Việt Nam để đại diện để đi thi đấu xuyên suốt 3 cuộc đua vừa rồi. Và đây là giải đấu C eSport Championship với nội dung eRacing GP. Hai tay đua trẻ đến từ Việt Nam, Đỗ Minh Hải và Mai Đạt Long sẽ có cơ hội được tranh tài cùng với 12 tay đua kiệt xuất khác đến từ 6 quốc gia với có nền thể thao tốc độ rất phát triển trên nền tảng giả lập eRacing Raceroom Racing Experience. Tôi được thể hiện đến từ câu lạc bộ SUM sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong vai trò bình luận viên cho cuộc đấu ngày hôm nay. There's a possibility of pit stops. We did put yes in the graphic just now because there is a sure possibility that they cannot get to the 15-minute mark like they usually do in a half an hour race. They're gonna have to stretch it beyond 20 just to have an opportunity to go halfway. So it's quite a tall order and that's why. Trở lại cuộc đua ngày hôm nay thì cuộc đua đồng đội sẽ kéo dài tới 40 phút mà không có nghỉ giữa chừng. Mỗi tay đua sẽ có
Yeah, the front tires. Cho mình just only the front. If you change một chiếc xe, 4 cái bánh xe, một cái động cơ và một bình xăng. Ideally right now, they're thinking of that two stop. Bằng cách nào đó có thể duy trì được xe ở ngoài trường đua lâu nhất có thể thì sẽ tạo ra được lợi thế cho các anh. Và theo các bình luận viên Descokill và Amit, các anh sẽ dự đoán rằng sẽ phải đến 2 pit stop là tối thiểu trong cuộc đua ngày hôm nay. Khi nền tảng gia lập Raceroom Racing Experience mô phỏng rất là chân thật những điều kiện thực tế. Khi đua lâu thì lốp xe sẽ mòn và bình xăng sẽ hao. Bên cạnh việc mô phỏng giả lập lại những hư hại về vật lý cùng với những yếu tố vật lý tác động lên một chiếc xe. So if they're going to go super slow in the beginning, you're going to see cars overtaking them for sure. So that's where the strategy part comes in. How hard can you go? Do you want to lose track position just to make the pit stop? You got to decide. They've got all these variables in their head, and it's not something you can just với những cuộc đua đồng đội thì việc có được thứ hạng cao cho cả hai tay đua trong một đội đua là yếu tố rất quan trọng, và như vậy là chúng ta còn 37 giây nữa cuộc đua sẽ bắt đầu. Team race, IUEM e-racing GP by Raceroom. This is a first. Descokill alongside Alex Young. Amir Haziq, Descokill và Alex Young. On pole position, it's Malaysia 1, Malaysia 2. Ở vị trí xuất phát đầu tiên đó là Malaysia 1 và 2. Nakib và Nabil Aslan. Ở vị trí thứ 3 đó là Inigo Anton. Ở vị trí thứ 4 đó là Andika Mar. Và như vậy là cuộc đua đã bắt đầu. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay lại với cuộc đua ở nội dung đồng đội trong quy mô giải đấu eSport Championship nội dung eRacing GP. Đua ngày hôm nay sẽ kéo dài 40 phút trên chiếc xe Audi RS3. Và như vậy là Nabil Aslan đã vi phạm. Track limit đã bị slow down. Như vậy là Đỗ Minh Hải đã vì một lý do nào đó tục lại phía cuối đường đua. Mai Đạt Long vẫn duy trì vị trí thứ 11. Trong khi đó thì ở phía đầu đoàn đua chúng ta có thể thấy rằng là Alif Muhammad đã bị tụt lại xuống vị trí thứ 2. Hải Đỗ đã bị spin. Tuy nhiên anh đã quay trở lại trường đua rất là ổn định, không có bất kỳ va chạm nào với hai bên trường đua. Alif Hamilton không biết vì lý do gì đã tụt lại phía sau trường đua ở vị trí thứ 13. Đây sẽ là một thử thách khá là khó khăn cho Alif. Mai Đạt Long ở ngay phía trên ở vị trí thứ 11. Và Alif, tay đua đến từ Singapore, đang ở sau, mới vượt qua tay đua của Brunei. Và sớm thôi anh sẽ chạm tới tay đua Mai Đạt Long. Và bây giờ việc của Mai Đạt Long là làm sao đó để cho Alif vượt qua mà không gây bất kỳ tổn hại nào cho chiếc xe của mình. Cuộc đua vẫn còn rất là dài. Liên tục là những penalty được xuất hiện là cho các tay đua. Như vậy là Mai Đạt Long đã nhường xe cho Alif Muhammad. Chúng ta biết chúng ta đang ở đâu. Đây sẽ là một cái cơ hội rất tốt cho Mai Đạt Long để bám theo xe của Alif Hamilton để vượt lên cả tay đua của Brunei. Dẫn đầu đoàn đua vẫn là anh em nhà Aslan. Ở vị trí thứ 3 là Inigo Anton. Vị trí thứ 4 là Andika. Vị trí thứ 5 là Dylan Chen. Và như vậy là tay đua đến từ Indonesia đã bị tụt một bậc và Thái Lan đã chiếm ở vị trí thứ 6. Chúng ta có thể thấy cao độ của trường đua Raceroom Raceday thay đổi liên tục ở nhiều góc khác nhau. Có vẻ ban tổ chức đã lựa chọn cái giờ đua rất là sớm. Trời vẫn còn tối và chúng ta không thể nhìn thấy hết được một cách chi tiết những cái quang cảnh ở trên trường đua. Dylan Chen, tay đua khá trẻ, 13 tuổi của đội đua Singapore, người đồng đội của Alif Hamilton, đang di chuyển ở phía trước. Dylan Chen đã tụt lại một vị trí đối với tay đua Thái Lan không. Anh và tay đua Santhip đang cạnh tranh nhau cho vị trí thứ 5. Dylan Chen di chuyển ở ngoài, Santhip di chuyển vào vị trí bên trong đi qua khúc chicane và hai xe đang song song ở trên đường đua, không ai nhường cho ai hết. Dylan Chen giành lại vị trí thứ 5. Và ngay sau đây lần rồi đó là liên tục
4 tay đua Thái Lan, Philippines, Indo và Thái Lan. Và chúng ta hãy cùng xem Dylan Chan có thể bứt tốc để vượt ra khỏi khu vực này hay không. Và bây giờ quay trở lại với Alif Hamilton. Anh đang phải có một nhiệm vụ rất là nặng nề là quay trở lại từ vị trí thứ 10. Mai Đạt Long lại dính penalty tiếp. Có vẻ như trường đua ngày hôm nay rất là khó khi liên tục những tay đua đều bị penalty bởi vì các track limit. Và chúng ta hãy cùng nhìn xem các tay đua đã bắt đầu chia top ra. Dẫn đầu vẫn là anh em nhà Aslan của đội đua Malaysia, màn thể hiện không thể nào tuyệt vời hơn. Inigo Anton không xa phía sau, đang di chuyển ở vị trí thứ 3, 1.3 giây. Sachai Natakuzon đã tiếp tục dính penalty. Nabil Aslan chạy trước. Nakib Aslan rất là bất ngờ. Chúng ta kỳ vọng rằng người em Nabil Aslan có thể vượt lên Nakib Aslan, nhưng không được. Cái bóng của người Anh là rất lớn trong cuộc đua ngày hôm nay, và chúng ta hiểu rằng Nabil đang cố gắng hết sức để có thể vượt lên. Đại diện cho quốc gia là một chuyện, tuy nhiên đại diện cho chính bản thân mình cũng là một chuyện khác. Tất cả tay đua nào cũng sẽ có cái ham muốn đó, như cái câu chuyện giữa Lewis Hamilton và Valentino Bottas. Và chúng ta có thể quay trở lại sau với anh em nhà Aslan. Chúng ta cũng đến với vị trí thứ 3. Inigo Anton đang cố gắng bảo vệ vị trí của mình giữa Anika Bana và Muhammad Alif đã bắt đầu tắt tốc phía sau để bắt kịp lại tay đua Racha Thanatif Chanalapan, tay đua đến từ Thái Lan, đang cố gắng để núp gió tay đua phía trước. Axel Nocom, như Asmith vừa mới nói xong, cái khúc cua vừa rồi lên dốc và xuống dốc thì khúc đó sẽ là một cái khúc điểm mù rất là lớn dành cho các tay đua, và không thể nào dành đó là một cái cơ hội để cho Championship có thể vượt lên overtake chiếc xe của Axel Nocom. Thay đổi cao độ liên tục và rất hẹp có thể khiến cho tất cả các tay đua có thể dễ dàng vi phạm track limit và sẽ bị dính penalty chạy chậm lại. Mai Đạt Long vẫn đang di chuyển ở vị trí thứ 11 và đang cố gắng để bắt kịp lại Alif Hamilton. Gap time giữa anh và Alif đã là 5 giây. Đối với một số đội đua thì họ đang di chuyển rất là cẩn trọng, bởi vì họ chỉ muốn là vào pit stop một lần thôi. Để làm được điều đó thì tay đua sẽ phải nắm rất rõ chiếc xe của mình cùng với độ mòn lốp để giữ cho cái xe ổn định nhất có thể, không quá nhanh cũng không quá chậm, giữ được lại để tránh tất cả, tránh tối đa những sự cố trên trường đua. Không spin, không lock up thì cái lốp xe nó mới có thể giữ được tới nhiều nhất có thể 10 vòng hay chăng. Và chúng ta đang thấy Alif Hamilton đang tấn công lên xe của Sachai. Rahmat, thưa quý vị và các bạn, và như vậy là Rahmat vừa dính penalty chạy chậm lại. Điều này có thể tạo ra lợi thế cho Alif Muhammad. Ngay phía trước thì đó là Sachai. Sachai Natakuzon, tay đua đến từ Thái Lan, đang xuất hiện trên màn hình của chúng ta. Brake early and not brake 100%. That's what I learned when driving a WTCR car. You just don't apply 100% because the moment you hit 100%, you start locking up. That's it. 2 to 3% gone in an instant.
Và quay lại với các nhà bình luận viên thì việc phanh trên chiếc xe Touring Car này rất là yêu cầu nhiều kỹ thuật. Việc phanh trễ sẽ dễ dàng khiến cho cái xe bị khóa bánh, và từ việc khóa bánh như vậy thì lốp sẽ mòn nhanh hơn, cho nên các tay đua sẽ phải điều phối làm sao đó cho thật ổn định. Lực phanh của mình không phải phanh 100% mà chỉ là khoảng 60 cho tới 70% thôi, phanh sớm hơn một tí. Tuy nhiên nếu như phanh sớm thì các tay đua sẽ để lại cơ hội cho các tay đua khác vượt lên, sau đó để phanh đúng vị trí, khép lại khoảng trống để không cho xe khác vượt lên. Đó mới là kỹ thuật. Khi các bạn bảo vệ vị trí của mình. Vậy là Alex Hamilton đã vượt lên vị trí thứ 9 qua khỏi chiếc xe của Red Max và Lin. Inigo Anton đua đang ở vị trí thứ 3, đại diện cho Philippines. Như trong cuộc đua này thì đội tuyển Thái Lan thể hiện một màn thể hiện khá là đồng đều. Trong khi đó thì đội Indonesia, một người đang đứng ở vị trí thứ 4 và một người đang đứng ở vị trí thứ 10. Singapore tương tự như vậy, vị trí thứ 5 và vị trí thứ 9. Philippines với tay đua Inigo Anton và Axel Ocon đang duy trì cho mình hai vị trí, đó là thứ 3 và thứ 7. Như vậy là Alex Hamilton vừa vượt lên Sachai Natakuzon để giành lấy vị trí thứ 8. Thái Lan bắt đầu mất lợi thế với Singapore vì cả hai tay đua của Singapore đều xếp trên Thái Lan một bậc, 5, 6 và 8, 9. Hãy cùng xem cái cách mà Nakib Aslan chạy hết một vòng đua như thế nào. Ở góc đua này thì các bạn có thể nghe thấy được tiếng phanh. Tiếng phanh của chiếc xe kéo dài như là một đoàn, tiếng phanh của một đoàn tàu. And speaking of wheel spin, you know that sometimes when some of the cars actually enter these corners, like coming up here soon, right? If they hit the curb just about right, the rear right tire actually cocks up. Unfortunately, we don't get to see in this angle. Việc phanh ở trên trường đua này không phải là 100%, mà duy trì một lực phanh xuyên suốt một khúc cua. Đó là cái cách mà Nakib Aslan có thể chạy nhanh nhất và tách đoàn đến 2 giây. But if you let the wind get under it, then you can end up a long way and into the wall. And speaking of going long way into the wall, remember we saw, I think Anton posted this somewhere. He actually hit the curb right here and went 2 wheels like Russ Swift. So it does happen in these cars. It's just a matter of if you can actually hit it at the right point. He has established a 2.3 second lead over Nabil Aslan. Nakib Aslan vừa mới đụng tường. And Dika Rama in P4. I can tell you, Alif Hamilton và quay trở lại với he's got himself up into the top 7. Tốc độ ở vị trí 7, 8, 9 và 10. Chúng ta thấy Alex Hamilton, Axel Ocon, Radmat và Natakuzon đang cạnh tranh nhau rất là sát. Chúng ta hãy cùng xem những diễn biến ở trên trường đua. Axel Ocon đang ở ngay phía sau xe của Alex Hamilton và Sachai cùng Radmat đang bị bỏ lại phía sau. Racing Line rất là tuyệt. Chúng ta đang thấy một đoàn tàu Audi RS3 di chuyển qua corner, không lệch bất kỳ một ly nào, không có va chạm, không có dồn tỏa. Chúng ta có thể thấy trình độ của các tay đua là rất tuyệt vời. Alex Hamilton đang cố gắng để bước lên. Overlooking view, Alif leading the way. Ahead of them, Dylan Tan is the senior operator. Ngay phía trước đó thì chúng ta thấy rằng tay đua 13 tuổi đến từ Singapore Dylan Tan đã tách ra được một cái khoảng trống khoảng vào 2 giây so với nhóm top 6. Và đang cố gắng thu ngắn lại khoảng cách 4 giây so với Adikarama, tay đua đến từ Indonesia, đang ở vị trí thứ 4. Alif was just chuntering away to himself, not happy. Dylan Tan in P4 and Dika Rama in, sorry, Dylan Tan in 5 and Dika Rama in 4. Inigo Anton beginning to pull away from Dika Rama and getting close to Nabil vẫn duy trì ở vị trí thứ 3 và cố gắng bắt kịp Nabil Aslan. But we're up to 13 minutes. If you're
Và như vậy là chúng ta đã trôi qua 13 phút đầu tiên của cuộc đua. Chưa có bất kỳ một diễn biến nào gọi là quá trầm trọng ở trên trường đua. Tuy nhiên hãy cùng chờ tới mốc 20 phút, 6 phút nữa thôi thưa quý vị và các bạn. Khi mà các tay đua vào pit thay lốp. Và lúc đó thì chúng ta có thể thấy diễn biến diễn ra. Kip Aslan trên chiếc Audi RS3 của mình. Nakib leading, his lead is up to 3 seconds. Nabil Aslan in P2, Inigo Anton from the Philippines, still holding on nicely in P3. In fact, there's a bit of a gap emerging. The only real race ongoing is between cho đến khi mà các tay đua đi vào pit thì vị trí sẽ không thay đổi nhiều. Chúng ta đã bắt đầu thấy sự tách đoàn. Sau Nakib Aslan đó là Nabil Aslan với 2 giây 894. Và như vậy là chúng ta đã thấy có diễn biến ở cuối bảng đua khi Hai Minh vừa vượt lên Masdi. Tay đua đến từ Brunei và đang cạnh tranh cho vị trí thứ 13. Còn thay đổi liên tục ở hai vị trí 13 và 14. Gap time đang rất là sát nhau. Hải lại tụt xuống. Chỉ nhìn qua bảng xếp hạng thôi, chúng tôi có thể thấy là mức độ căng thẳng giữa hai tay đua Madis và Hải Minh Đỗ là căng như thế nào. Như vậy là Hải đã tụt xuống 0.9 giây. Anh lại quay trở lại. Nếu như bạn tổ chức quay camera về phía cuối đoạn đua thì chúng ta sẽ có một pha battle rất là hay. Quite close right now. Philippines, Indonesia and Singapore. Philippines, Indonesia và Singapore là những quốc gia đang có trình độ khá là tương đồng nhau cho vị trí thứ hai. Tất nhiên là không bằng Malaysia rồi, khi anh em nhà Lan đang thống trị vị trí thứ nhất và thứ hai. Rất là khó khăn cho hai anh để có thể tụt xuống những vị trí phía dưới. Và xét ở mức độ đồng đội thì chúng ta đang thấy rằng đội Philippines một tay đua ở vị trí thứ 3 và một tay đua ở vị trí thứ 8. Đội đua Indonesia một tay đua ở vị trí thứ 4 và một vị trí thứ 9. Singapore thì chúng ta đang có là vị trí thứ 5 và vị trí thứ 7. Thì tôi tạm thời cho rằng nếu như không có gì thay đổi thì đội đua Singapore có thể khả năng cao sẽ giành được vị trí thứ hai. Chúng ta đang thấy rằng là Axel Racom và Fadli Rahmat đang song song side by side. Rahmat đang tấn công vào và Sajai đang tận dụng lợi thế đó. Vâng, và vẫn như cái cách mà tôi thường bình luận thì khi có một cuộc đấu tam mã three horse battling thì ngay tại lúc đó thì cái tay đua cuối cùng sẽ là tay đua có cơ hội cao nhất giành được vị trí dẫn đầu đoàn đua ba người ở đây. Trong khi hai chiếc xe phía trước cạnh tranh với nhau thì chỗ trống nó sẽ luôn được hiện ra và cái người đi sau cùng sẽ phải tranh thủ vào vị trí đó để bật lên, và đặc biệt là trong những pha va chạm. Và Hazib Razali, đây là tay đua đang xếp ở phía sau Mai Đạt Long, và người đồng đội Mazzi đang ở vị trí thứ 14 đang cạnh tranh lại vị trí thứ 13 đối với Đỗ Minh Hải. Và chúng ta có thể thấy rằng là một pha cạnh tranh, nếu như camera đi về sớm hơn một chút nữa thì chúng ta có thể thấy là một pha overtake rất là tuyệt vời. Hải thắng sớm hơn hôm qua và bắt đầu Mazzi đuổi theo. Hải Đỗ đang cố gắng để bứt tốc lên, anh đang di chuyển vào line bên ngoài và chặn line của Mazzi khi có vẻ như tốc độ của Mazzi là cao hơn Hải Đỗ. Di chuyển lên cô thứ hai, Mazzi đã phải chậm lại hơn một tí. Vậy là Hải Đỗ đang cố gắng để vượt lên, gia tăng khoảng cách hơn. Gap time hiện tại bây giờ chỉ là 0.4 giây thôi. Và quay lại với phía đầu đoàn đua thì Nabil Zatlan đã bị tụt lại khá nhiều. Vị trí thứ hai đang bị đe dọa bởi Inigo Anson và Anika Rama.
some of these drivers to actually pit early, but no, it looks as though we're gonna have a one stop after all this. Và đã trôi qua 18 phút của cuộc đua, vẫn chưa có tay đua nào vào pit và chúng ta sẽ có thể hoàn toàn kỳ vọng rằng là cuộc đua này chỉ có một pit stop thôi. I think we're going to start seeing people pitting this next lap. So Nakib, let's just stick Nakib Aslan. Nearly 5 seconds clear. Yeah. Incredible. Nabil P2. Not much racing going on elsewhere. Everyone gap time giữa Inigo Anton và Nabil Aslan, tay đua thứ hai của đội đua Malaysia, đang rơi vào khoảng thời gian là 0.7 giây. Khoảng cách khá ngắn rồi, tôi kỳ vọng rằng là và như vậy là Sachai đã vào pit. Có vẻ như anh đã vào pit để thay lốp. Đội đua Thái Lan luôn thay lốp khá là sớm. Nếu mà tôi nhớ không lầm thì ở giải đua Nation Cup Asia lần 2 tổ chức vào giữa năm vừa rồi 2021, khi mà 16 quốc gia của châu Á và 32 tay đua tham dự, thì Natakujon đã có một màn thể hiện rất là tuyệt vời. Interesting. There's not as much racing ongoing. It's almost like people are just wanting to make sure they finish, Amel. It's a bit of a procession, you can safely say, Des, because as we pointed out just now, it's just saving the tires. But having said that, the pit stops can still play a role here, and we can see now Nabil entering quite early actually. Và như vậy là Nabil Zadlan đã vào pit khá là sớm. With his brother's pace, just couldn't live with the brother's pace, and he's pitting in a lap early. But this is okay. Trong khi Nabil Zadlan đã di chuyển, vẫn còn di chuyển ở trên trường đua. I'm actually surprised there aren't more drivers coming in at this point of the race. Oh, there's the other one that looks like a Filipino car. I think that's Axel Nocom. Axel Nocom indeed. Axel Nocom của Philippines cũng đã vào pit. Inigo Anton, his teammate out on the circuit, is in P2, but under pressure from Andika Rama Maulana. Andika for Indonesia, who picked, was it Fadli who picked up P3 overall in the individual championship? Yep. Andika wants to get one Inigo over his Anton hiện tại vẫn chưa vào pit và đang giữ vị trí thứ 2. Mai Đạt Long chưa vào pit, đang giữ vị trí thứ 8. Hải Đỗ thì ở vị trí thứ 12. And then he got punted out on the penultimate lap. So I really feel Andika's got some unfinished business here, and he's going to be keen to get past Inigo. Inigo in P2. You're reckoning everybody's going to come in. They've got to really for their pit stops on this lap. Hafiz Razali is in for a pit stop. He's the latest. Axel Nocom went in. Sachai was first. Muhammad Alif, he stayed out. No, he pitted already. You can see that green dot on the side. So he has pitted. But in terms of relation to rất nhiều tay đua đã vào pit. Trong khi đó thì hai tay đua của Việt Nam vẫn còn di chuyển ở trên trường đua. Và quay trở lại với giải đấu Nation Cup được diễn ra thì Sachai đã về vị trí thứ 3. Có vẻ như là ở trên nền tảng giả lập iRacing thì Sachai thể hiện rất tốt. Tuy nhiên ở Raceroom thì đây là một vấn đề. Sachai đang duy trì ở vị trí thứ 10. Mai Đạt Long vẫn chưa thay lốp, mặc dù 22 phút đã trôi qua. So Dylan Tan has stayed out, and then he will have fresh Dylan Tan cũng vậy, anh đang ở bên ngoài. Vòng đua này đã là vòng đua thứ 14 rồi. Yeah, absolutely. And we did say earlier in the first race that he has a racing maturity, and this is it. This is being shown right now that he could play the Thai West strategy just right and Hải Đỗ cũng đã vào pit về thay pit. Chỉ còn duy nhất Mai Đạt Long là chưa vào pit. In the final 15 minutes after this, once he stops. Chúng ta còn 18 phút nữa là cuộc đua sẽ kết thúc. So Dylan Tan, the current race leader, will just stick with him. Người dẫn đầu vòng đua hiện tại đó là Dylan Tan. The beautiful landscape, the lake on the Raceroom Raceway in virtual France, and he's on rails there. It looks like he has really. Vậy là có vẻ như Mai Đạt Long đã phải vào pit để thay lốp. Still with the race lead, Naki Baslan trails by 26. Chính xác, Mai Long đã vào pit. Thời gian đã bắt đầu tăng lên.
Lốp đã được thay. Trong cái đó thì Dylan San vẫn di chuyển ở bên ngoài. Ngay phía trước có vẻ là xe của Đỗ Minh Hải. Rồi và như vậy là Dylan San đã vào pit. Và chúng ta hãy cùng xem 26 giây cho Dylan San để Nakib Aslan bắt lại. Yeah, no one's on the two top strategy. Dylan though, you know he's không ai trong cả đoàn đua sử dụng chiến thuật 2 pit stop. Ở vậy là bắt đầu rút ngắn lại 21 giây chấm 8, 19 giây chấm 5, 17 giây chấm 4, 10 giây. Anh vừa mới qua phần pit stop. Và như vậy là Nakib Aslan đã vượt qua vạch Soback. Anh đã vượt qua xe của Dylan San. Dylan San xuống vị trí thứ hai. Nabin cũng vượt qua. Inigo Anton cũng tương tự. Và bây giờ sẽ là Adika Rama. Dylan đã hoàn thành phần tay lốp và bắt đầu quay trở lại trường đua. Dylan đang vượt lên tay đua Thái Lan. Cái điều thực tế là mặc dù rất nhiều hơn vị trí mà anh có thể mong đợi, nhưng Dylan San lại có một bộ lốp mới hơn rất là nhiều. Mai Đạt Long thì trong cái đó đã quay trở lại vị trí thứ 11 trước đó. Ngay phía sau tay đua Axel Nocom vào khoảng 25 giây, 23 giây. Kiên trì bám theo đoàn đua là một cái phẩm chất dành cho các tay đua để có thể tham gia được những giải đua e-racing và luyện tập thường xuyên để có thể bắt kịp được đoàn đua. Cái cách mà Axel Nocom quay tay lái chúng ta có thể thấy tố chất của một tay đua nằm ở trong máu của cậu bé, rất là tập trung. Mắt và đầu đảo liên tục sang hai bên trái và phải để có thể quét hết trường đua. Và anh sẽ ôm qua bên phải và quay qua bên phải, nhìn vào cái thoát cua. Ở trong đua xe thì có một cái thuật ngữ gọi là có những thuật ngữ để mô tả cái việc di chuyển và thoát ra khỏi một khúc cua. Bắt đầu từ braking zone, tức là vùng phanh, đến braking point, turning point, tức là cái vùng mà mình có thể bắt đầu đánh tay lái, đỉnh cua hay còn gọi là apex, và thoát ra khỏi apex tiến thẳng tới exit point, là nơi mà bạn có thể đạp hết ga để xe có thể di chuyển ra với tốc độ nhanh nhất mà không bị sự cố. A lot in terms of how they can learn from the guys in terms of the way they drive, especially when the guys like Nakib and Nabil out in front, they can still maintain the same pace, but with tires that are deteriorating. So that's one. Two is strategy as well, actually. We saw just now how some pit work done by Nabil and Nakib, they actually brought them up in front. So they might take a few notes from that one, especially for the Brunei and Vietnamese guys. Okay, back up to the top end. Inigo Anton MP3. Và những bình luận viên vừa mới nói là những kinh nghiệm mà chúng ta có thể học được ở những giải đấu này là rất quan trọng cho các anh em có thể phát triển xa hơn trong tương lai, khi mà chúng ta có những dự định và mục tiêu rằng lọt vào được podium của những giải đấu như thế này, vị trí 1, 2, 3 hay thậm chí khiêm tốn hơn một chút đó là top 5. So that could make things a bit interesting. Đỗ Minh Hải và Mai Đạt Long đã vượt lên vị trí thứ 11 và 12. Inigo Anton in 3. Let's look at the view he's got of Andika Rama. That's quite clean. That's nice. No need to worry just yet. Yeah, no need to press the panic button. Bằng cách như thế này thì Inigo Anton có thể an toàn. You can see how tight that chicane is, and that Brunei guy, I think that was Mazdi actually giving way. So credit to him, he actually gave plenty of room to actually negotiate that, but that is so close. Inigo Anton looks very có vẻ như các tay đua đã bắt đầu lập vòng. Bottom right. Nakib Aslan, Inigo Anton, Nabil Zatlan và Adika Rama đang bắt đầu bắt vòng các tay đua
Madi Rajali tổ 12 và Mai Đạt Long. Tốc độ của các anh em rất là nhanh. And really make the opportunity. It was Dylan who stayed out very late. Axel has just got to keep on driving consistently. His last lap a 1:36.5, which was his best lap. Sorry, his last lap was a 1:36.8, just 3/10 slower than his best lap. And a second off from Fali Rahman. He's about 5 seconds now behind. So basically, he had the same scenario like he was in Shanghai. He was in no man's land. So pretty much this is the best he could finish, and he could hope that based on Alex's calculation, if Inigo stays where he is, he could get a share of the prize money by finishing second for the Philippines. Okay, let's have a look at Dylan Tam, another of the youngsters, 13 years of age this month. Dylan Tam is in P5. Thành tích như thế này thì Exonocom có thể cộng thêm điểm vào cho Inigo Anton để đưa đội Philippines vào podium của vòng đua đồng đội. Tuy nhiên vẫn còn ở đó hai đối thủ khá là đáng gờm, đó là Thái Lan và Singapore. Yeah, he is. He needs to do that right now. With about 12, in fact, rất là khó để có thể dự đoán được ai sẽ ở vị trí thứ hai và vị trí thứ ba trong giải đấu đồng đội. Race is decided for him. Goes past a back marker, just for those who are a little bit confused. Dylan Tam. Now then, these fresh tyres, Alex, they should really begin to operate effectively with 3 or 4 laps to go. That's the advantage. Và với khoảng thời gian còn lại thì tôi kỳ vọng rằng là có khoảng 3 tới 4 vòng nữa thôi. Hai tay đua Mai Đạt Long và Đồng Minh Hải vẫn đang duy trì ở vị trí thứ 11 và 12. To give him any sort of chance, because going extra, he should be up to the battle for third, fourth position. I'll just keep an eye. We'll keep along with him. His last lap time was invalid. That will give the indication of whether or not he is pushing or not. But the way he's driving at the moment, Amo, does it look like he's pushing? Oop, that's close to the wall. That's very close. In fact, a lot of the drivers got very close, almost to like in Montreal, the Wall of Champions at the Circuit Gilles Villeneuve, albeit much slower. And the fact that these cars understeer, but judging by the looks of it, he is pushing. In fact, on this lap, he has gained a bit of time on Andika by about at least 3/10 of a second. Cố gắng hết sức để đẩy giới hạn của chiếc xe lên. Push so hard. Malaysia out in front with 56 points. Second right now is Philippines with 25 points. Third is Indonesia 22 and fourth is Singapore 21. Tính cho tới thời điểm hiện tại với thứ hạng như thế này thì Malaysia đang ở thứ nhất, Philippines ở thứ hai và Indonesia đang ở vị trí thứ ba. Không, Singapore đã ở vị trí thứ ba. Khi mà chúng ta thấy sự di chuyển ở đây, khi mà Muhammad Ali đã lấy lại được vị trí thứ 7, vị trí thứ 4, có thể là cuộc cạnh tranh giữa Thái Lan và Indonesia. Today anyway. Yeah. National pride from Amo. I don't want to show bias. I don't want to show bias on this one. I have to remain very impartial on this, but it's a great way for Malaysia to bounce back, especially at the start of the year after what we can safely say was a very tumultuous end with the flood situation that's going on. So at least this will give the Malaysians something to smile about, you know, if I'm being very honest. Okay, Inigo Anton from the Philippines holding on into P3. They are looking good, Philippines. Inigo Anton đang ở vị trí thứ 3. P10, a long way behind Fadli Rahmat. I think Philippines are a little bit isolated, Alex, in that team championship. Yeah. There's not a lot they can do. They're just hoping nobody else takes their slot. Well, but I tell you, chỉ hy vọng rằng là he's there in P9. Không có bất kỳ sự cố nào xảy ra với Exxon.com để Philippines có thể duy trì được vị trí hiện tại. We're on board with him now. So mate, no pressure. It's all on you. Andika đến Rama từ can Indonesia. get close to Inigo Anton as well. Yeah. Yes, of course. If Ngày Andika trước, Rama overtakes Anton for third position, that will give Indonesia second. Đang cố gắng để bắt kịp chiếc xe của đội đua Thái Lan. Sachai Nathakuzon. Giải đua về thứ 3 trong giải đua Nation Cup Asia trên nền tảng Audi. Have been so dominant today. How do you explain the dominance?
I am actually quite gobsmacked actually. Chúng ta có thể thấy rằng cái sự thống trị của anh em nhà Ireland ở cuộc đua ngày hôm nay. To be competitive, but to run away with this and show basically as an exhibition is something that we didn't foresee. It is absolutely amazing that these two brothers have actually produced what they have done today. Sự là cái màn thể hiện của các anh em nhà Iceland đã quá tuyệt vời, cho thấy chúng ta thấy rằng trình độ của các tay đua của Malaysia là rất tốt. Malaysia, Singapore và Philippines là 3 quốc gia có số lượng tay đua tham gia vòng loại nhiều đến mức mà ban tổ chức phải tổ chức thêm một cuộc đua National Qualifier để xác định là người có đủ khả năng đại diện cho quốc gia đi tham gia. So với các quốc gia còn lại là Indo, Thái Lan, Việt Nam và Brunei. We don't know nothing much about him prior to this apart from ta có thể thấy khoảng cách trình độ giữa các tay đua là khác nhau như thế nào. Và cả hai anh em nhà Iceland đều đã có những kinh nghiệm tham gia những cuộc đua thực tế. Gần đây nhất là cuộc đua Sepang 1000. Hai anh đua cho đội đua Toyota Gazoo Racing. Đó là một trải nghiệm mà tôi tin rằng là các anh xứng đáng hoàn toàn đại diện cho Malaysia tham gia giải đấu eSport Championship. Và với việc tổ chức giải đấu eSport Championship, chúng ta có quyền kỳ vọng rằng đây sẽ là giải đấu với quy mô khu vực Đông Nam Á. Hàng năm thường niên quy tụ những tay đua phải nói là có thành tích tốt nhất của từng quốc gia. Và trên màn hình của chúng ta là tay đua VIRESA đến từ Indo. Anh đang cố gắng để bắt kịp lại tay đua Thái Lan Sachai Nathakuzon. So that's given him an additional 2 points. So that right now Indonesia is only 1 point behind Philippines. Tính cho tới thời điểm hiện tại thì Indo chỉ sau Philippines 1 điểm thôi, và nếu như Racemat vượt lên Sachai Nathakuzon thì vị trí của Philippines sẽ bị đe dọa, chắc chắn là sẽ bị đe dọa. Và chúng ta hãy cùng xem cách mà Racemat bắt kịp đội đua này. 500 đô và 1.000 đô là khác nhau rất nhiều. Chỉ một vị trí thôi. Lại quay lại xe của tay đua khác ở đội đua Indonesia, đó là Adikarama. Để bắt được Inigo Anton, anh phải cố gắng chạy vào khoảng 3 giây, 2 giây 50. Bây giờ tụt xuống còn 2 giây 2 rồi. Chỉ cần hoặc là Adikarama hoặc là Racemat vượt lên được một vị trí thôi là số điểm sẽ thay đổi và kết cục của bảng xếp hạng nó sẽ khác đi hoàn toàn rất nhiều. Và tất cả sự chú ý đều được đổ về cho tay đua Fadli Racemat, tay đua thứ hai của đội đua Indonesia, khi anh đang cố gắng để thu gọn khoảng cách lại so với đội Thái Lan. Tay đua trước đó đó là Sachai Nathakuzon. Sachai vừa mới vi phạm track limit và anh đang dính penalty, phải chạy chậm lại. Cơ hội rất lớn dành cho Fadli Racemat. Ôm lại nào, giữ di chuyển tốc độ rất là tốt, momentum của xe đang được giữ nguyên. Fadli rút ngắn khoảng cách lại so với Sachai. Đây là đoạn đường thẳng đầu tiên, sau đó nó sẽ là một khúc cua lại sang bên phải, có tên là Premier Chicken. Và đối với Dylan Sen thì việc thay lốp buộc cũng không có ảnh hưởng quá nhiều. Anh vẫn đang lạc đâu đó ở giữa vị trí thứ 4 và vị trí thứ 6, cách đầu cách đuôi đến 5 giây. Yeah, it's faded slightly. In fact, it's faded quite a lot, much like the Singapore-Indonesia match back at the end of December. Như vậy là chúng ta có thể thấy rằng là Singapore đã hết cửa cạnh tranh cho top 3 podium.
be on top of that when they're on form, but today it's just not their day. Right, Fadli Rakhmat. 1 second between. Quay trở lại với Fadli Rakhmat chỉ 1 giây phía sau Sachai Natakuzon. Chỉ còn 2 phút 40 giây nữa thôi, cố lên nào. Left on the clock, which is 1 full lap. This Một plus vòng one đua or nữa. Plus 2. This plus 2. 1 cho đến 2 vòng đua nữa thôi. I have a feeling that just might be enough time. Và với 2 vòng đua thì tôi nghĩ rằng là với tốc độ như thế này thì Fadli Rakhmat sẽ bắt kịp thôi. Right to believe he can do so, because remember he is, I think, the defending champion for the SRO Esports GT Championship for Asia, and he has shown that in that kind of simulation in a Assetto Corsa competition, Fadli Rakhmat Taiwan can be a tay killer, đua có but kinh he nghiệm can still nhiều just hơn so push với through, and this nền might tảng just come into Assetto his Corsa experience on Competition. Yep, Và trong giải đua SRO GT World Challenge, nơi mà Fadli tham gia, thì anh thể hiện tốt hơn rất nhiều. Ở trong giới đua xe thể thao tốc độ điện tử thì nền tảng giả lập có một vai trò rất là quan trọng đối với kỹ năng và thành tích của những tay đua. Và đối với những tay đua ở Việt Nam chúng ta thì iRacing và Assetto Corsa là hai nền tảng mà chúng ta chiếm được ưu thế nhiều hơn so với các tay đua còn lại. Đối với các tay đua ở Malaysia thì đó là Raceroom. Đối với những tay đua Indonesia thì đó là R-Factor. Những tay đua Thái Lan thì đó là Gran Turismo. Rất nhiều nền tảng. Nhưng dạo gần đây thì các tay đua đã bắt đầu dành thời gian nhiều hơn để cross platform, tham gia thi đấu ở những nền tảng của những quốc gia khác để nâng lên chất lượng của phong trào. Và đối với các anh em ở Việt Nam, đặc biệt là các anh em của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsports thì câu lạc bộ đã bắt đầu chia ra những tay đua dedicated chuyên về một nền tảng để có thể mở rộng ra phạm vi thi đấu và có thành tích tốt hơn nhiều. Và như vậy là chỉ còn 35 giây nữa thì chúng ta đang thấy rằng với 5 giây dẫn trước Rabin Aslan, tay đua dẫn đầu là Nakib Aslan đang thư giãn rất là nhiều và nụ cười mở rất tươi. Và như vậy là chúng ta đã thấy là Fadli đã vượt lên tay đua Sachai Natakuzon, vượt ra cách 3 giây và như vậy là đội đua Indonesia rất tiếc cho Sachai khi anh phải vào pit bởi vì mất rất nhiều thời gian, mất rất là nhiều lốp và anh không thể kiểm soát chiếc xe của mình nữa. Và như vậy là Rakhmat đã vượt lên Sachai Natakuzon. Như vậy là chính thức Indonesia vượt lên Philippines cho vị trí có vẻ là vị trí thứ hai. Giờ mọi cố gắng của Nocom đều là không thể khi mà Inigo Anton đã khóa ở vị trí thứ ba. Bây giờ Nocom cách Rakhmat đến 22 giây. Nocom đã chốt ở vị trí thứ 9. Rất là gần rồi. Bên cạnh đó một diễn biến khác nữa thì chúng ta đã thấy rằng là Thanathip đã vượt lên thứ 7 và chúng ta đang thấy anh em nhà Aslan đang thể hiện họ xứng đáng là nhà vô địch. Ở sau đó là Inigo Anton, sau đó nữa là Andika Rama. Hãy xem nào, Donut. They actually did a formation finish like Ferrari back in 2002 for F1, where Schumacher just let Barrichello come through, but that time Barrichello just nipped in on the line. Vâng, hai chiếc xe dừng lại rất là đẹp, nụ cười rất là tươi giữa người anh Nakib Aslan, nhà vô địch của giải đấu ngày hôm nay. Nakib Aslan, Nabin Aslan 1-2, Inigo Anton vị trí thứ 3, Andika Rama vị trí thứ 4, Dylan Chan vị trí thứ 5, Omar Alif vị trí thứ 6, Fadli Rakhmat vị trí thứ 7, Thanathip vị trí thứ 8. Và chúng ta cùng đến với phần phỏng vấn của Nakib Aslan. It was quite intimidating,
You have, the champions of the region. You have Andika Rama, you have Alif, you have Dylan, super talented drivers. So you never know what to expect. But we just kept on pushing, kept on just practicing really, and see what happens. And Vẻ như là cái Alan sẽ phải được chuyển sang một cái giải đấu khác. Well Tại done. vì đấu chung với các anh em We'll come back to you later. của các Have quốc to gia talk to your trong brother as well, Nabil, because như là he also did a good eSport job. Championship So, như thế này. but congrats on another Nhưng win. mà dù sao thì cũng chúc mừng đội Malaysia, chúc mừng anh em nhà Aslan vì họ đã rất là xứng đáng thank you. giành được cái So vô địch there's the ngày hôm nay. overall unofficial score. I don't see many reason for protest, Samo. There wasn't an awful lot of contact going on, but it's looking really good for Malaysia. And Alex, I believe Nabil is on the line as well. Took P2, but the formation ending. Yes, Nabil, well done. Congratulations on P2. Did you think your brother was going to give it to you at Và the người line just em at the của end? Nakib đó là Nabil Zatlan. I mean, we discussed it. He wanted to give it to me, but then I was like, no. He made a big gap in front, so I was like, I don't feel like I deserve the win. So I think it better goes to him. Well, okay, fair enough. But congratulations Đua rất on trẻ. the team's title. We Nabil have to confirm Zatlan, it with người em của protests Nakib and stuff. Zatlan. But how hard though was it with the tire wear? I don't think it was I think mostly it was more just keeping it inside the track and not getting the slowdowns. I think the first few laps was pretty struggling a bit. Naki was getting most of it at first, so that's hence why we were pretty slow at first. But then after that, we built a gap, and I think at one point Andika and Inigo was fighting for a few times, and then that helped us improve our gap as well. So. Yeah, I think on the second stint, Indigo was really quick, so I was like, I have to manage the gap as well. So props to him as well. Okay, well done. Congratulations. We'll come back and talk to you in a while. Well done. Thank you. Yeah, it is subject to confirmation, of course, but they were so far ahead. I don't see any real way that Nakib and Nabil will be denied the opportunity to say that Malaysia are the first team champions. Keep your nationalism in check, Mohammazik. I never really showed it. No, because it's been an absolutely blinding day for the Malaysian contingent. They just happen to be the two fastest guys in the qualifications. Không thể and bàn they cãi được deserve nhiều their hơn. spot on Malaysia the team hoàn toàn to xứng đáng actually cho chức bring vô home địch. the title for Chúng Malaysia. ta So sẽ cùng really, đến với người về no đội đua surprise về that thứ they hai và đội actually đua về thứ ba. dominated this one, but the way they dominated it is actually quite surprising. Yeah, I was going to say, I asked you in commentary and you weren't able to really explain it. Even now, it's difficult to see how they were so dominant in the same vehicle. They must have tweaked the setup in some way, shape or form. No, not really, because this is fixed setup, so they cannot change anything. It's all up to the drivers to actually make the difference, and with Với both một chiếc Nabil and xe Nakib, they made mà that đồng đều cho tất cả các tay đua. big time. Okay, Thì we're going to go chúng for ta a phải quick thấy break. When we rõ come rằng back, we kỹ will năng have của hai anh em nhà the là full quá results, tuyệt vời. the full analysis, and Alex will have some interviews with the team who came third, who at the moment we don't know, second at the moment we don't know, Sau and the champions who phần will công điểm undoubtedly thì be chưa rõ Malaysia. vị trí You're của đội watching đua về thứ the hai và đội đua về thứ ba. GP by Raceroom. Và xin cảm ơn quý vị và đã đồng hành với giải đấu eSport Championship EGP. Chúng tôi sẽ quay trở lại trong vòng ít phút. Cuộc đua ngày hôm nay được mang đến cho quý vị và các bạn bởi Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam VIRESA, nền tảng livestream các giải đấu thể thao điện tử F-Bank và công ty VNG Game. Cuộc đua ngày hôm nay là cuộc đua hội tụ 14 tay đua đến từ 7 quốc gia trong khu vực Đông Nam Á, tranh tài cùng nhau trên nền tảng gia lập Racing Raceroom Experience. Đại diện cho nước nhà Việt Nam là hai tay đua trẻ và tiềm năng đến từ câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsports, Đỗ Minh Hải và Mai Đạt Long. Cả hai anh đều đã hoàn tất xong phần thi cá nhân và phần thi đồng đội xuyên suốt 3 cuộc đua trong chiều hôm nay. Và tôi là Thế Hiện đến từ câu lạc bộ SUM. Rất hân hạnh được đồng hành với quý vị và các bạn trong vai trò bình luận viên cho trận đấu ngày hôm nay. Hãy ở đây, đừng đi đâu hết, chúng tôi sẽ quay trở lại trong vòng ít phút.
Hello, welcome back to the IUEM E-Racing GP by Raceroom. Des Corkill alongside Amu Haziq and the architect of everything e-racing in Southeast Asia, Alex Younger. We've just had the exciting, and it was an exciting finale, to the Team Championship. The racing might not have been cutthroat, but the actual points differential really, really was tight. And to reveal it, Amu Haziq. Right then, so let's bring up that graphic to see the team's championship, or is it not? It'll be there in a moment. I must give the sponsors the shout out. My apologies for that. Producer is giving me a slap behind the wrist. So IUEM, VIRESA, VNG Games and Z Challenger, thank you very much. Now, Amma, you can reveal it. So the overall final result for the team's championship after a bit of a Và premature như vậy start, chúng it's ta Malaysia đã after all, 54 points. quay lại Courtesy of the với two giải đấu Azam ngày hôm nay. brothers to actually dominate here up at the front. Kết quả With cuối cùng, Philippines in Malaysia second, dẫn with thứ Inigo nhất, Anton being the best Philippines scorer. ở vị trí Fadli thứ Rahman hai, third for Indonesia ở vị trí thứ ba, Just missed out Singapore ở because vị trí of thứ comeback. tư, Thái So Lan that ở vị trí is thứ năm, how close Việt Nam it ở vị trí was thứ 6 between và the two Brunei ở vị trí thứ 7. 12 points, but Philippines get second place and the $1,500 Có điểm with it. khá khác Third biệt, Singapore, đó Indonesia, là fourth Malaysia. Singapore, a bit disappointed in the 54 fact that điểm, Ali Philippines apparently và we got Indonesia word, he đồng missed the điểm start nhau lines, 26. and that's why he had a bad start. And fifth, Thailand getting the final prize money, share the prize money. Sixth, Vietnam, and Brunei unfortunately will get the wooden spoon for this one. But it is count back that decides P3 from P2. So congratulations to Philippines, to Inigo Anton and Axel Nokam, the youngest Và như vậy là ban tổ chức đã quyết định on the grid, taking Philippines P2. và Nakib Indonesia and Nabil, outright winners. Look at lần that. lượt That giành is hai a vị trí thứ huge hai và thứ ba. victory. And commiserations to Fadli and Andika Rama. But they Nhưng will màn take thể some hiện very, của very Indonesia nice là tốt hơn stars rất for nhiều their so với hard Philippines. work. Let's go to Alex, who I think has Chúng ta got hãy one or cùng two xem. interviews, starting with the Indonesian pairing, where I think we've got Fadli Rahmat firstly on the line, and Alex, take us through the chat. Well, hopefully we'll get both Fadli and Chúng ta hãy cùng Andika. đến với màn phỏng vấn với đội đua về thứ ba, So let's Indonesia. talk to him right now. So Fadli, can you hear us? We'll start with you first. Take us through your race. Đây Congratulations là on hai tay đua P3. của Indo. Thanks. A bit of a disappointing one because I made a few mistakes in qualifying and also during the pit stop, which lost me position to Alif. Actually, lost me time to Alif and also lost a position to Sachai. Right. I think Sachai and Tanati both had punctures, so they dropped a lot of pace at the end, and I managed to overtake in time. Well done. Congratulations on that. Andika, you had fastest lap of the race. I'm pleased to see you with a podium finish, at least in the team's championship, because you were looking so strong as well in the individual until that penultimate lap where you got punted into a spin. Yeah, actually, it is what it is. It is the race. I cannot expect anything from the individual ones. But for the team one, I'm really happy with my race. I got the fastest lap. I think it's lucky, but I think I hit my tires a bit much. Các tay đua của đội đua Indonesia đang chia sẻ với việc là in the end got a better pace than me, so yeah, just in the race just các tay đua khó gặp khó khăn trong việc duy trì okay, so finally he gradually tuổi thọ của bánh xe. Climbing up, and yeah, we are happy with this result. I mean, Và đối với những tay đua Indonesia, họ rất là happy về cái việc họ rất là vui vẻ với những thành tích như thế này. Thank you, Alex, and everyone. Thank you so much. Okay, thank you. Andika Rama and Fadli Rahmat for Team Indonesia in P3. I love Andika Rama. He's always got a smile on his face. He's always trying something on the track. He is one of my favourites. I wish we could see him an awful lot more. Thoughts on the Indonesia performance, Amo? Yeah, it's been actually quite surprising that they managed to come back after a disappointing end to the individual one for Andika. And Andika managed to help out with this one to really carry Indonesia to almost second place. Unfortunately, it wasn't enough because if Fadli just got one more position on that, it could have been a different story. But on comeback, that's quite painful actually. It's unfortunate if you are Indonesian. If you are from the Philippines, you're very, very happy about this comeback because Inigo Anton quay trở lại với and đội our đua youngest competitor Philippines. Axel Mariano
Axel Nocom và Inigo Anton. Hai tay đua này hẳn phải rất là vui mừng khi được xếp vị trí thứ hai. Youngest pairing on the grid. So let's talk to them now. We'll start with you, Inigo. I thought that was a great ride. You know, very okay. Didn't quite have the pace of the Malaysians, but you had a good pace, especially in the second half to get that P2. Chúng ta có thể thấy Inigo Yeah, it was chia sẻ trước. first of all a pretty tough race, and actually, you know, qualifying, we would have not actually qualified third. In the second lap, we got up to traffic, so we had to exit right away and then rush to get a third lap in, getting my third place. So that really helped with the points as we saw how close it was, and I knew that Phút đầu của cuộc đua cái lúc mà xuất phát thì nó rất là quan trọng đối với tôi, bởi vì tôi có thể lấy được vị trí thứ ba một cách an toàn và duy trì vị trí đó cho đến hết cuộc đua. So many places, just unfortunate in the pits, I think he lost some positions, but at the end, it was just enough to count back. I was kind of sad actually in the individual where I lost, I think, fourth to count back. But now that we won second through count back for the Philippines, it's just a blessing. Yeah, really và đối với Inigo thì sau cuộc đua cá nhân thì 17 years, of course, and of course your teammate. Và chúng ta hãy cùng đến với người đồng đội Axel Nocom. I think maybe you're muted, but you wanna talk us through your day? Yeah. Vâng, chỉ với 10 tuổi thôi. Anyway, you can see him in set there. Axel Nocom there, 10 rất years là old. trẻ. I mean, we've got come back to you, Inigo. I mean, you know, what's it like being driving with Axel? Rất Obviously, là you tiềm have năng. to play the older mentor. It's the first time you're paying the mentor. Normally, other people are mentoring you, isn't it? Yeah, definitely. I've had lots of help over my sim racing career, like notably like Luis, who's been helping me. Oh, I think và như vậy là Axel Nocom đã quay trở lại. So, well done, Axel. Are you pleased with second place? Yes, I was very happy, and it was Inigo really who has the pace. But all I can do is get ahead on the race. Rất là tuyệt vời đến từ tay đua Axel Nocom. At P6 and hold everyone behind like Alonso and Hungaroring. So Inigo had no worries because I was holding. Vâng, chúng ta có thể thấy rằng là những tay đua được chuẩn bị từ rất là trẻ, thưa quý vị và các bạn, ở những quốc gia như Philippines, Malaysia. Vâng, các bạn rất là tự tin kể cả đua xe lẫn phỏng vấn. It was very pressurizing just with Andika. I think even with Alif and Dylan there, it would have been really tough to hold it. But at least Axel was there to play the team role, and yeah, it worked out. Awesome. Well done to both of you. Congratulations on second position. Đây là những cái hình mẫu mà Việt Nam chúng ta phải phấn đấu theo, bắt đầu từ rất sớm để cho các em có được một khoảng thời gian phải gọi là đủ khi mà lợi dụng vào lợi thế là sức trẻ và sự nhanh nhạy của mình để có thể cạnh tranh với các quốc gia khác ở trên trường đua. Inigo Anton, 17 tuổi. Axel Nocom, 10 tuổi. Philippines đang thể hiện rất tốt. Absolutely, it's kind of like an academy setup in football where you have young players coming through, and then when the moment that they take up the mantle, there's no senior, they can step up to the plate like what 1-2 năm nữa thôi các bạn sẽ phát triển rất là tốt. To lead a team that's very young. Average age we counted 13 and a half. So that's how young this team was compared to the others. So really for them to finish second, albeit on comeback, is a great story for this championship. Okay, this geriatric hands over to that geriatric to talk to the comparative geriatrics of the Aslam brothers, who are 20 and 19. They're ancient. Ancient, over the hill. Let's talk to those overhill drivers. The brothers, Nakib and Nabil. We talked to you just now. Guys, take it away. Cùng đến với nhà vô địch của chúng ta, anh em nhà Aslan. Nakib Aslan và Nabil Aslan. Yeah, it's truly mind blown, really. I think to have Nabil really. Ngay tại thời điểm hiện tại có vẻ như hai anh em đang ngồi chung với nhau. Last year, so he's been really pushing me. In fact, I believe I think he was actually better than me with the TCR cars at first. So he just spurred me on to improve, and I think when you have that pairing where you have this will to really want to beat each other and at the same time work together in the race, I think it's a pairing that you can't really beat, and he showed it today. I think he was really
impressive what we did. I think from a third-person view as well. But I think at the end, I think I would have to also give props to everyone else in the competition. I think it was without them we wouldn't have pushed as hard as we did. But yeah, I'll give it all over to Nabil because I think I've been talking too much. Yeah, awesome. Nabil, I mean, you've improved so much over the last 2 years. It's phenomenal how fast that improvement has been. Were you at all surprised you guys would go so well today? Not necessarily, but we did work hard for this championship because, you know, we seen our pace during the Malaysian qualifier. So, you know, we tried to like bring that pace up until to the SEA Games as well. So yeah, I think we really wanted to win, both of us. But I mean, for me, I'm okay. I'm happy for sure. I'm happy, but then I think I would have liked the gap between me and Naki to be a bit more closer. So yeah, it might be cruel of me to say that, but yeah, I mean, yeah, I would have liked the gap between each races to be a bit more closer. So maybe we could have fighted a bit more, and yeah, but overall, I think I'm really happy with the results, and for us to get 1-2 in every individual championship and team championship is really something else. Yeah. Spoken like a real racer. I bet everyone on the grid's going to be looking at your replays very closely, especially how you can make the tires last so long and go so fast. So congratulations to you both. You're Malaysia and you're the team champion for today. Thank you so much. Let's go. Lời chúc mừng đến đội Brilliant job by the brothers Aslan. There's plenty more where that comes from as well, because the e-racing season will start again in March or April, when we will be getting plenty more racing, and I'm sure the Aslan brothers will be involved. Your thoughts? You've got to put to bed that battle between Nakib and Nabil. Your last chance to mention it ever. There was one famous ERGP race where Nakib was knocked off top spot of the championship by Nabil taking him out. That's gone. Yeah, that's gone out of the way now, and that guy, the other guy involved in that one was Dylan was involved in that one, and he had the championship. So I guess this is a bit of recompense from both sides in terms of Nakib and Nabil's driving to actually compensate for each other and complement their skill sets to win it for not only each individual driver, but both of them together as a team to actually claim glory for their country. So it's a great way to end off, and let's not mention that again. Last word for today, though, will go to Alex Young. You designed this whole format. You designed the idea of the team format. eSport, Your reaction to how it's worked out. khắp khu vực Đông Nam Á. I love today. I really love today. The individual. Và một lần nữa xin được gửi lời cảm ơn đến những nhà tổ chức và những nhà tài trợ thể thao điện tử giải trí Việt Nam VIRESA, nền tảng livestream các giải đấu thể thao điện tử F-Bank và công ty VNG Games đã hỗ trợ rất nhiều cho chúng ta ngày hôm nay để có thể góp mặt được trong cuộc đua ngày hôm nay. Được gửi lời cảm ơn đến các tay đua của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsports, Đỗ Minh Hải và Mai Đạt Long đã cố gắng hết sức mình để đại diện Việt Nam đi tranh tài ở giải đua tầm khu vực như thế này. Và xin được gửi lời cảm ơn rất là chân thành đến quý vị và các bạn đã đồng hành cùng với chúng tôi trong suốt hai cuộc đua cá nhân và cuộc đua đồng đội ngày hôm nay. Và tôi thể hiện rất được hân hạnh được đồng hành với quý vị và các bạn trong vai trò bình luận viên cho cuộc đấu ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những giải đấu tiếp theo.